Bà Hằng, năm nay đã 72 tuổi, sống trong một căn nhà nhỏ tại Đà Nẵng. Nhìn dáng vẻ giản dị và gương mặt đầy nếp nhăn của bà, ít ai biết rằng đằng sau đó là một câu chuyện đời đầy gian truân và nghị lực. Hơn 40 năm trước, khi chỉ mới 31 tuổi, bà Hằng mất đi người chồng yêu thương trong một tai nạn lao động tại công trường. Khi ấy, đứa con út của bà mới chỉ vừa tròn 1 tuổi, còn hai đứa con lớn lần lượt là 5 và 3 tuổi. Chưa kịp nguôi ngoai nỗi đau mất chồng, bà lại phải đối mặt với sự bất công đến từ chính gia đình chồng. Họ cho rằng bà là người vô dụng vì chỉ sinh được con gái, không có con trai để nối dõi tông đường. Chẳng cần suy nghĩ, họ thẳng tay đuổi mẹ con bà ra khỏi nhà. Với hai bàn tay trắng, bà bế 3 con nhỏ, lếch thếch rời khỏi ngôi nhà từng là nơi trốn của mình. Những ngày đầu sau biến cố, bà phải tá túc ở các khu nhà trọ tồi tàn. Tiền bạc không có, bà buộc phải làm tất cả mọi việc để kiếm sống, từ nhặt rác, bán bánh tráng ngoài chợ, đến làm thuê ở các xưởng dệt may. Cuộc sống ngày ấy là chuỗi ngày cơ cực, nhưng bà chưa bao giờ buông xuôi. Có những đêm mưa lớn, căn phòng trọ nhỏ nơi mẹ con bà ở dột nát khắp nơi. Bà phải dùng thân mình che chắn cho các con khỏi bị ướt, dù bản thân bà run lên vì lạnh. Những bữa ăn chỉ là nắm cơm nguội chấm muối trắng, nhưng với bà, điều quan trọng nhất là các con được sống và lớn lên. Qua nhiều năm tháng khó nhọc, bà Hằng đã một mình nuôi dạy 3 cô con gái trưởng thành. Tất cả đều trở thành những người phụ nữ thành đạt và quyền lực, là tỷ phú giàu có bậc nhất Đà Nẵng. Dẫu vậy, bà vẫn giữ cho mình lối sống giản dị, không muốn phụ thuộc vào các con. Tháng 9 năm 2024, cơn bão Yagi đổ bộ vào miền Bắc Việt Nam, gây nên một trận lũ lịch sử. Các tỉnh miền núi phía Bắc chịu thiệt hại nặng nề, nhiều ngôi làng bị nhấn chìm trong biển nước, hàng trăm gia đình mất người thân và tài sản. Ngồi trước màn hình TV, bà Hằng lặng người khi nhìn thấy hình ảnh các em bé bị nước lũ cuốn trôi mất cha mẹ, phải bơ vơ giữa dòng đời. Trong ánh mắt già nua, bà thấy hiện lên hình ảnh chính mình hơn 40 năm trước, đơn độc, tay trắng, phải chiến đấu với nghịch cảnh để nuôi con. Bà không thể ngồi yên. Bà quyết định rút toàn bộ số tiền tiết kiệm mà mình dành dụm cả đời, gần 5 tỷ đồng, để ủng hộ bà con vùng lũ. Đây là số tiền bà tích góp từ khoản hỗ trợ của các con, nhưng bà chưa bao giờ dùng vào việc riêng mà muốn để lại làm việc ý nghĩa. Sáng hôm sau, bà Hằng mặc bộ áo bà ba cũ kỹ, đôi dép cao su giản dị, đến ngân hàng để rút tiền. Nhưng câu chuyện không đơn giản như bà nghĩ. Khi bước chân vào ngân hàng, bà Hằng mang theo một mục đích cao cả, nhưng điều bà không ngờ là ngày hôm đó sẽ trở thành một thử thách lớn về lòng tự trọng và sự nhẫn nhịn. Cuộc gặp gỡ bất ngờ với bạn học cũ. Đang loay hoay tìm cách giải quyết việc quên mang giấy tờ, bà Hằng bất ngờ nghe thấy một giọng nói quen thuộc vang lên từ phía sau. Ủa, có phải Hằng không? Trời đất ơi, lâu lắm rồi mới gặp. Bà quay lại, nhận ra người vừa gọi là bà Tâm, bạn học cũ thời cấp 2. Ngày xưa, Tâm nổi tiếng là con gái nhà giàu, sau này lập gia đình với một ông chủ doanh nghiệp lớn. Bà Tâm mặc bộ váy sang trọng, đeo đầy trang sức, ánh mắt liếc nhìn bà Hằng từ đầu đến chân với vẻ ngạc nhiên. Hằng đấy à? Sao nhìn bà? Giản dị quá vậy. Mà bà đến ngân hàng làm gì thế? Không lẽ đi rút trợ cấp người già? Bà Tâm nói nửa đùa nửa thật, giọng điệu đầy ý tứ. Bà Hằng mỉm cười, giữ vẻ bình tĩnh. Tôi đến để rút tiền làm từ thiện, ủng hộ bà con miền Bắc bị lũ lụt. Nghe vậy, bà Tâm bật cười. Từ thiện à? Bà thì làm gì có tiền để mà làm từ thiện? Hay là định rút vài triệu rồi đi khoe khắp nơi? Hằng này, tôi biết hồi xưa bà khó khăn, nhưng nếu không đủ thì đừng cố làm màu. Ai lại nghèo mà cứ thích khoe khoang. Những lời nói sắc như dao ấy khiến bà Hằng cảm thấy đau nhói trong lòng. Nhưng bà chỉ im lặng, không muốn tranh cãi. Tâm nhìn bà thêm một lượt, rồi khẽ cười mỉa mai. Mà thôi, tôi cũng có việc gấp, không đứng đây lâu được. Gặp lại bà tôi cũng mừng, nhưng nếu cần gì, cứ nói nhé. Tôi có thể giúp ít nhiều. Giọng nói của Tâm đầy vẻ ban phát. Bà Hằng chỉ khẽ gật đầu, cảm giác nhục nhã len lỏi trong lòng. Những năm tháng khó khăn của đời bà, người bạn học cũ này đã từng không hề giúp đỡ, vậy mà giờ lại đứng đó mỉa mai bà. Khi bà Hằng đang chờ nhân viên ngân hàng hỗ trợ, một giọng nói khác vang lên phía sau. Hằng, là cô đấy à? Không ngờ lại gặp ở đây. Bà Hằng quay lại, lần này là ông Hải, một người họ hàng bên nhà chồng cũ của bà. Ông Hải là em họ của chồng bà, ngày trước từng chứng kiến cảnh bà bị nhà chồng đuổi đi mà không một lời can thiệp. Ông ta lúc này đang mặc vest lịch sự, trông có vẻ giàu có, đang đứng cạnh một phụ nữ trẻ ăn mặc lộng lẫy. Tôi đang nghĩ sao ngân hàng hôm nay đông thế, hóa ra cô Hằng cũng có mặt.
Mà cô đến đây làm gì? Chắc là có việc rút ít tiền tiêu vặt đúng không? Ông Hải nói, giọng nửa đùa cợt. Bà Hằng nhìn ông Hải, cố giữ bình tĩnh. Tôi đến rút tiền để làm từ thiện. Bão lũ ngoài miền Bắc đang tàn phá ghê gớm. Tôi muốn góp chút sức nhỏ. Nghe vậy, ông Hải nhớn mày, bật cười lớn. Thật sao? Hằng, cô không thay đổi gì nhỉ? Cứ thích làm mấy chuyện mà người khác nghĩ là cao cả. Nhưng cô có nghĩ người như cô thì làm từ thiện được bao nhiêu không? Hay là định lấy vài đồng rồi lên mạng khoe khoang? Người phụ nữ trẻ đi cùng ông Hải cũng cười, tiếp lời. Thật không ngờ, cô ấy nhìn như thế này mà cũng đòi làm từ thiện. Mà này, anh Hải, ngày xưa bảo nhà mình nghèo nên đuổi cô ấy đi. Thế mà giờ cô ấy còn định rút tiền tỷ để làm từ thiện. Chắc là nghe nhầm, đúng không? Bà Hằng cảm thấy máu nóng dồn lên mặt. Bà không chỉ bị sỉ nhục, mà quá khứ đau thương của mình bị phơi bày ngay giữa nơi công cộng. Những ánh mắt tò mò xung quanh dường như càng làm bà thêm lúng túng. Nếu anh không tin, tôi cũng không cần giải thích, bà Hằng nói, giọng run run vì giận dữ. Ông Hải cười lớn, nói với mọi người xung quanh. Thấy chưa, tôi bảo mà, cô này hồi xưa cũng chỉ giỏi nói mồm. Chắc bây giờ lại đến ngân hàng rút vài đồng trợ cấp, chứ tiền tỷ thì làm gì có. Những lời nói độc địa của ông Hải khiến bà Hằng cảm thấy như có hàng ngàn con dao đâm vào lòng. Nhưng bà không muốn rơi nước mắt trước mặt họ. Bà siết chặt chiếc túi xách cũ kỹ, quay đi mà không nói thêm lời nào. Câu chuyện chưa dừng lại ở đó. Khi nhân viên ngân hàng tiếp nhận yêu cầu của bà, người này nhìn vào màn hình máy tính và khẽ nhíu mày. Bà muốn rút hết toàn bộ số tiền trong tài khoản, nhưng đây là một số tiền rất lớn. Bà có chắc không? Bà Hằng gật đầu. Vâng, tôi muốn rút hết để làm từ thiện. Nhân viên ngân hàng liếc nhìn bà một lượt, ánh mắt hiện rõ sự nghi ngờ. Nhưng bà không mang giấy tờ tùy thân. Theo quy định, tôi không thể xử lý yêu cầu này. Tôi đã quên mang giấy tờ, nhưng đây là tài khoản của tôi, số tiền cũng là của tôi, bà Hằng cố gắng giải thích. Tuy nhiên, nhân viên đó lắc đầu, ánh mắt thiếu kiên nhẫn. Thưa bà, đây là ngân hàng, không phải nơi ai cũng có thể muốn rút tiền tỷ mà không có giấy tờ hợp lệ. Bà có thể quay lại khi đã chuẩn bị đầy đủ. Những lời nói đó không chỉ khiến bà Hằng thất vọng, mà còn làm cho những người xung quanh xì xào. Có người thậm chí còn chế giễu. Rõ ràng là không có tiền mà còn bày đặt làm từ thiện. Một người khác nói thêm, nhìn bà cụ như thế kia thì tiền đâu mà rút cả tỷ đồng, chắc lại nghe nhầm. Bà Hằng cảm thấy cổ họng nghẹn lại, không thể nói thêm lời nào. Bà không trách nhân viên ngân hàng, bởi họ chỉ làm đúng nhiệm vụ, nhưng thái độ khinh thường của những người xung quanh khiến bà cảm thấy vô cùng tổn thương. Khi mọi chuyện đang rơi vào bế tắc, cửa ngân hàng bất ngờ mở ra, và một người phụ nữ bước vào. Đó là bà Lan, con gái thứ hai của bà Hằng. Mặc bộ vest đen đầy quyền lực, bà Lan không cần nói gì cũng khiến cả căn phòng lặng đi. Theo sau bà là hai nhân viên phụ tá mang theo cặp tài liệu. Mẹ tôi đâu? Bà Lan hỏi, giọng dứt khoát. Nhìn thấy mẹ mình đứng co ro giữa những ánh mắt khinh thường, bà Lan sải bước đến bên bà Hằng, ánh mắt đầy tức giận. Mẹ tôi đến đây để rút tiền làm từ thiện, và các người dám đối xử với mẹ tôi như thế này sao? Bà Lan nói, giọng trầm nhưng uy lực. Cả nhân viên ngân hàng lẫn những người xung quanh đều cúi mặt, không dám đáp lời. Tôi là Lan, giám đốc điều hành một tập đoàn bất động sản lớn tại Đà Nẵng. Nếu cần, tôi có thể chuyển số tiền này ngay lập tức từ tài khoản của mẹ tôi sang tài khoản cá nhân của tôi, và chúng tôi sẽ không bao giờ quay lại ngân hàng này nữa. Các người có biết ai đang đứng trước mặt không? Những lời của bà Lan như một gáo nước lạnh dội thẳng vào những ánh mắt khinh thường. Ông Hải và bà Tâm, người bạn học cũ, đứng chết chân, không nói được lời nào. Nhân viên ngân hàng lắp bắp xin lỗi. Chúng tôi không biết, thật sự rất xin lỗi bà. Nhưng bà Lan không dừng lại ở đó. Bà quay sang những người xung quanh, giọng lạnh lùng. Hãy nhớ lấy, đừng bao giờ đánh giá một người chỉ qua vẻ bề ngoài. Người mà các người vừa khinh thường chính là một người phụ nữ vĩ đại, người đã nuôi dạy tôi và các chị em tôi nên người trong cảnh khó khăn nhất. Số tiền này, gần 5 tỷ đồng, sẽ được dùng để cứu giúp những người cần nó. Còn các người, liệu có ai làm được điều đó chưa? Căn phòng chìm trong im lặng. Những ánh mắt trước đó khinh bỉ nay đã trở thành kính phục. Bà Hằng không nói gì, nhưng trong lòng cảm thấy nhẹ nhõm. Cuối cùng, bà cũng lấy lại được sự tôn trọng mà bà xứng đáng có. Sau khi nhận được tiền, bà Hằng không chỉ chuyển khoản hỗ trợ mà còn trực tiếp đến các tỉnh miền núi phía Bắc. Ở đây, bà gặp những câu chuyện khiến lòng mình tan nát. Bà gặp một cậu bé 9 tuổi tên là Bình,
đứng lặng trước căn nhà đổ nát. Bình vừa mất cả cha lẫn mẹ trong dòng lũ dữ, chỉ còn một mình giữa thế gian. Đôi mắt Bình đỏ hoe, ánh lên sự bất lực. Bà Hằng không cầm được nước mắt. Con đừng sợ, từ giờ mẹ sẽ ở đây cùng con, bà nói, ôm chặt cậu bé vào lòng. Ở một ngôi làng khác, bà gặp hai chị em Hoa và Huyền, 7 và 5 tuổi, bị lũ cuốn mất cả nhà. Khi nhìn thấy bà Hằng, hai đứa trẻ chạy lại, khóc òa trong vòng tay bà. Những đứa trẻ này khiến bà nhớ về chính mình và ba con gái trong những ngày đen tối nhất của cuộc đời. Tôi không thể thay đổi những gì đã xảy ra, nhưng tôi có thể giúp các con tìm lại hy vọng, bà nói với những người xung quanh. Sự kiện tại ngân hàng hôm đó không chỉ là câu chuyện về lòng nhân ái của bà Hằng, mà còn để lại những bài học sâu sắc cho những kẻ đã từng khinh thường người khác dựa trên vẻ bề ngoài. Từng ánh mắt khinh miệt, từng lời nói mỉa mai đều trở thành một tấm gương phản chiếu rõ rệt sự hời hợt và nông cạn trong cách nhìn nhận con người. Sau khi chứng kiến bà Hằng được con gái đến giải quyết mọi chuyện và biết được sự thật về mục đích từ thiện cao cả, bà Tâm, bạn học cũ của bà, cảm thấy một nỗi hổ thẹn lớn lao. Trên đường về nhà, bà không ngừng nhớ lại những lời nói mỉa mai của mình. Mình đã quá sai. Tại sao mình lại nghĩ Hằng không thể làm từ thiện chỉ vì bà ấy ăn mặc giản dị? Bà Tâm vốn luôn tự hào về sự giàu có và vị thế xã hội của mình, nhưng giờ đây, sự tự hào ấy trở thành một gánh nặng. Bà nhận ra rằng, so với người bạn học cũ, những gì bà làm được cho xã hội chẳng đáng là bao. Ngay hôm sau, bà Tâm gọi điện cho bà Hằng, giọng nói run rẩy. Hằng à, hôm qua tôi thật sự xin lỗi. Tôi không nên nói những lời như thế. Tôi đã sai khi đánh giá bà qua vẻ bề ngoài. Những việc bà làm thật sự khiến tôi nể phục. Bà Hằng, với tấm lòng nhân hậu, chỉ cười nhẹ. Không sao đâu Tâm. Tôi làm việc này không phải để ai biết đến hay khen ngợi. Chỉ là tôi thấy mình cần phải làm. Nếu bà hiểu được thì tôi cũng mừng. Cuộc trò chuyện kết thúc, nhưng trái tim của bà Tâm đã thay đổi. Bà bắt đầu tham gia các hoạt động từ thiện, không còn khoe khoang về tiền bạc hay địa vị như trước. Còn với ông Hải, người họ hàng từng khinh miệt bà Hằng, cảm giác hối hận thậm chí còn sâu sắc hơn. Về đến nhà, ông không ngừng nhớ lại những gì đã xảy ra tại ngân hàng. Ông Hải không chỉ bị người xung quanh đánh giá vì sự vô lễ, mà còn phải đối mặt với chính sự trống rỗng trong tâm hồn mình. Tại sao mình lại cư xử như thế? Mình từng nghĩ giàu có là tất cả, nhưng hóa ra, một người phụ nữ nghèo khổ năm xưa lại có tấm lòng cao cả hơn mình gấp bội. Hơn ai hết, ông Hải hiểu rằng mình đã không làm tròn bổn phận với gia đình. Năm xưa, khi bà Hằng bị nhà chồng đuổi đi, ông không hề đứng ra bảo vệ mà còn ngoảnh mặt làm ngơ. Bây giờ, ông nhận ra sự thờ ơ ấy không chỉ làm tổn thương bà, mà còn khiến ông đánh mất cơ hội sống tử tế. Một tuần sau sự việc, ông Hải quyết định ghé thăm bà Hằng, mang theo một phong bì nhỏ như lời xin lỗi. Cô Hằng, tôi thật sự xin lỗi về những gì đã nói. Tôi sai rồi. Ngày xưa, gia đình chồng cô không tốt với cô, tôi cũng không tốt với cô. Nhưng hôm nay, tôi muốn thay đổi. Bà Hằng, dù bất ngờ, nhưng vẫn giữ thái độ điềm tĩnh. Anh Hải, tôi không giận đâu. Nhưng nếu anh thật sự muốn thay đổi, hãy giúp đỡ những người khó khăn. Tôi không cần gì cả, chỉ mong anh có thể sống tốt hơn. Lời nói của bà Hằng như một hồi chuông thức tỉnh ông Hải. Từ đó, ông bắt đầu tham gia các hoạt động từ thiện cùng gia đình bà Hằng, tìm cách chuộc lại lỗi lầm của mình. Nhân viên ngân hàng hôm đó cũng không tránh khỏi cảm giác hổ thẹn. Sau khi biết bà Hằng là mẹ của một trong những người phụ nữ giàu có nhất Đà Nẵng và hiểu mục đích tốt đẹp của bà, họ bắt đầu tự vấn lại cách làm việc của mình. Chúng tôi đã sai khi nhìn người qua vẻ bề ngoài, một nhân viên thừa nhận trong buổi họp nội bộ. Quản lý ngân hàng sau đó đã gửi lời xin lỗi chính thức đến bà Hằng và quyết định tổ chức một buổi đào tạo lại cho toàn bộ nhân viên về cách phục vụ khách hàng. Họ hiểu rằng, sự tôn trọng không chỉ dành cho những người ăn mặc đẹp đẽ hay có danh tiếng, mà phải dành cho tất cả mọi người, không phân biệt giàu nghèo hay ngoại hình. Câu chuyện của bà Hằng nhanh chóng lan rộng, không chỉ ở Đà Nẵng mà còn trên cả nước. Nhiều người đọc báo, xem tin tức về sự kiện này đều cảm thấy được nhắc nhở một cách sâu sắc về cách đối nhân xử thế. Một người dân chia sẻ trên mạng xã hội. Hóa ra, lòng tốt và sự vĩ đại không nằm ở vẻ bề ngoài. Những người giản dị nhất đôi khi lại mang trong mình những điều đẹp đẽ nhất. Một người khác bình luận. Tôi đã từng như những người trong ngân hàng, nhìn người qua quần áo họ mặc, nhưng sau câu chuyện này, tôi nhận ra mình cần thay đổi. Cảm ơn bà Hằng vì đã dạy tôi bài học ấy. Không chỉ dừng lại ở những lời chia sẻ, nhiều người bắt đầu thay đổi hành vi của mình. Họ trở nên cởi mở hơn, quan tâm đến người khác hơn, và đặc biệt là không còn vội vàng đánh giá người khác qua vẻ bề ngoài.
Khi được phỏng vấn về cảm nghĩ của mình sau sự kiện tại ngân hàng, bà Hằng chỉ nói một cách giản dị: tôi không trách ai cả. Đôi khi, những ánh mắt khinh thường lại là cơ hội để người khác nhận ra lỗi lầm của mình. Tôi chỉ mong mọi người hiểu rằng, giá trị của một con người không nằm ở quần áo họ mặc hay tiền bạc họ có, mà nằm ở tấm lòng và những gì họ sẵn sàng làm cho người khác. Câu chuyện về bà Hằng không chỉ dừng lại ở việc làm từ thiện, mà còn trở thành một bài học sâu sắc về sự đồng cảm và lòng nhân ái. Qua những biến cố, bà đã chứng minh rằng ngay cả trong những hoàn cảnh khó khăn nhất, chúng ta vẫn có thể giữ được lòng tốt và phẩm giá. Những kẻ từng coi thường bà, dù là bạn học cũ, họ hàng hay nhân viên ngân hàng, đều phải nhìn lại bản thân. Sự thay đổi trong suy nghĩ và hành động của họ chính là minh chứng rằng bài học đắt giá nhất là bài học được rút ra từ sai lầm. Và đôi khi, những người mà ta khinh thường lại là những người mang đến ánh sáng để ta nhận ra điều đó.